Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình và em mình sẽ giới thiệu với các bạn một bộ đồ chơi rất là dễ thương. Nào giờ bọn mình sẽ lấy ra chiếc loại ca rất là đẹp. Rồi giờ mình sẽ giới thiệu cái đầu tiên nha. Đây là một cái chảo và cũng có cái nắp màu hồng luôn, rất là dễ thương phải không các bạn? Còn đây là một bác đầu bếp này, mặc một cái áo màu trắng rất là đẹp, và một cái mũ đầu bếp này, mặt rất là tươi cười. Rồi, đồ tiếp theo chúng ta nếu có bếp là chúng ta không thể nào mà thiếu được bếp ga phải không? Đây là chiếc bếp ga của chúng ta. Bếp ga này là có màu vàng và màu tím và màu hồng. Chúng ta có để mình xem có phải vặn được không nhá. Không vặn được các bạn, chỉ để trang trí thôi nha. Cả đây là một cái bảng chữ nó không tút ra được, nhưng mà nó ở đây còn rất là nhiều món. Mình đọc cho nghe nha. Để chị đọc cho. Ở đây có rất nhiều món các bạn. Ở đây có cơm canh nè, và nho nè, hamburger, và có rất nhiều món khác nhau. Và còn có cả hộp quà nữa đó các bạn. Các bạn có thấy hộp quà không? Hơi nhỏ nhé các bạn. Bộ bàn ghế này sẽ không tút ra được, để chỉ để chung với búp bê chúng ta to. Trên này búp bê chúng ta sẽ không ngồi được đâu. Rồi, giờ đến tiếp theo nào. Đây là một bim các bạn. Hay các bạn còn gọi là Khoai tây chiên. Các bạn đã được ăn khoai tây chiên chưa? Khoai tây chiên rất là ngon, hai chị em mình đã được ăn rồi đó. Còn đây là một bộ ấm trà này, kèm theo với cái cốc nữa. Cái cốc thì màu tím, rất là xinh phải không các bạn? Còn cái Chúng này ta có thể thì uống được thật luôn. và màu vàng, rất là được luôn. Các bạn có thể để nước vô đây, các bạn rót cũng được. Nó cũng rất là to, phải không? Mặt đằng trước này rất là đẹp, có ảnh dán. Các bạn Các bạn đố các bạn biết đây là cái gì? cái để xào. Đúng rồi, để chúng ta chiên xào. Chúng ta chiên là chúng ta sẽ lấy cái chảo như vậy nè, chúng ta để đồ ăn vô, chúng ta lật mặt lên, chúng ta có thể chiên trứng đấy các bạn phải không? Mẹ mình bảo là cái này để làm cái sữa. Được rồi, cắm vào đây à? Các bạn mời tiếp theo đi. Em đây giới cái thiệu thìa. Trời ơi, mình rất thích cái thìa. Cái thìa này chúng ta có thể ăn được luôn hay sao ấy. Cái thìa này chúng ta có thể ăn cơm được luôn nha các bạn. Trời, rất là đẹp. Nhìn nó rất giống là thật. Nhìn rất giống thật. Thìa này để giúp cho em bé ăn cháo các bạn. Đúng vậy đó. Còn đây Ở phòng bây giờ rất là nóng. Bây giờ mình giới thiệu tiếp nha. Đây là một củ rau màu cam. Đây là cái này là như cái gì ấy nhỉ, mình chả nhớ nữa. Là cải bắp. Không, rồi em giới thiệu tiếp đi. Màu cam rất là đẹp. Cái ý màu xanh rồi là cái này là màu cam. Thế thì đây là rổ con cá. đây là rổ màu cam của một con cua. Các bạn đã được ăn cua chưa? Hai chị em đã được ăn cua rồi đó. Đây là chuối này các bạn. Chuối màu vàng. Em để gần lại cho các bạn coi. Đây Rất là xinh. màu vàng. Đây là hai miếng nấm, dễ thương không? Rất là dễ thương. Trong đây cái gì đấy? Rồi, giới thiệu con cá nha. Đây là con cá để chúng ta để cắt cá ra và làm món cá chiên, cá rán và rất nhiều con cá khác. Tiếp theo, đây là một củ đậu đó các bạn. Củ đậu rất là đẹp, phải không? Ở đây là một cái tủ lạnh. Đây là 3 cái nước của chúng ta đấy. Để trăng, mặt trăng, để chị giới thiệu. trăng. Đây là mặt trời. Để gần lại cho các bạn xem một tí. Đây là ngôi sao. Các bạn có thể mở được không? Bé thử mở xem mở được không? Cái này có thể cho búp bê chơi cũng được. 2 ngăn luôn các bạn. Xin lỗi các bạn nha. Rồi em mình giới thiệu thôi đi. Đây là cái dĩa màu xanh. Đây có hình hươu cao cổ. Đây là một bát. Cái bát này là hình cam ở trong này các bạn đó. Đây là cái thớt và cái dao để chúng ta cắt con cá, để cắt con cá và để cắt các bạn. Rồi còn đây là cái sĩa này. Xin lỗi các bạn. Cái dao này nó rất là đẹp. Bộ này rất là giống thật. Cái này các bạn có thể để cho búp bê chơi cũng được. Còn để đây là cho búp bê chơi. Cái sĩa của chúng ta màu xanh. Cái dao Đây là cái nĩa các bạn.
có 2 cái dao luôn à. Có 2 cái dao luôn các bạn. Một cái dao là để gọt vảy cá, một cái dao để cắt cá ra. Được rồi, giờ chúng ta sắp xếp cả mấy cái đồ này lại để mình quên giới thiệu với các bạn. Đây là 2 khách hàng của chúng ta. Khách hàng Subin, Khách hàng Sang Sang. được rồi, giờ các bạn cùng xếp đồ lại với mình nhá. Rồi, Tên bọn mình đã sắp xếp xong rồi. Giờ nha, 2 người này sẽ là khách hàng nha. Được rồi, chúng ta cùng vào thôi. Bin vẫn chưa biết đi đâu. Được rồi, giờ chúng ta sẽ bắt đầu bếp sẽ xin lỗi các bạn. Bắt đầu bếp sẽ đi ra ngoài. Rồi, bé có chơi không? có. Được rồi, để bắt đầu bếp vào đây cái đã, lúc nào người ra thì đi thôi, yeah. Dạ xin chào. Hôm nay bác muốn ăn gì ạ? Hôm nay có món gì ngon, anh hãy mang hết ra đây cho tôi. Được rồi ạ. Được rồi, tôi sẽ ngồi đây đợi nha. Được rồi. Con ơi, để sẽ thử cho Bi ngồi đây các bạn nhé. Ôi, không ngồi vừa, bé quá. Cho Bi ngồi giờ mắt con. Rồi bắt đầu bếp sẽ nấu những món ngon nhất nhỉ. Ôi trời, sáng quá. Các bạn ơi, bác có cần thêm một cốc sữa cho em bé không ạ? Được, cảm ơn bác phục vụ tử tế quá à. Không sao đâu, thôi tôi đi làm ở đây. Vâng, xin các bạn, thấy ẩm. Được rồi, giờ mình và em mình sẽ phụ bắt đầu bếp nấu ăn nha. Rồi bắt đầu bếp, đứng ra đây nha. Chúng ăn kéo này. Mình sẽ phụ em mình Kéo bắt ăn đầu bếp nấu ăn nha. Đầu tiên chúng ta sẽ pha sữa, cần đun nước nóng. Đây, chúng ta sẽ đun nước nóng. Rồi, rất tốt. Đã đun nước nóng xong rồi thì chúng ta sẽ bỏ sữa rồi. Mình sẽ giả vờ lấy muỗng bỏ sữa vào nha. Bỏ sữa, chúng ta phải bỏ 3 muỗng. Rồi, khuấy đều lên. Rất là hay. Rồi, đóng nắp lại. Và chúng ta đổ vào. Và chúng ta còn phải thử xem nó nóng không. Nó đầu bếp sẽ thử xem nó nóng không nha. Không nóng. Được rồi, chúng ta sẽ mang sữa ra cho em bé. Khuấy đều lên và chúng ta sẽ mang sữa ra cho em bé nha. Rồi, ok. Giờ chúng ta sẽ để ở đây. Sau nhiên thể chúng ta sẽ mang tắt ra luôn nha. Rồi làm cá chiên nấm nha. Chúng ta sẽ để 2 khách hàng chúng ta ngồi đây. Các bạn, Chúng ta sẽ làm cá chiên nấm. cá chiên thì chúng ta còn phải có chảo. Đây, bọn mình đã chuẩn bị chảo sẵn rồi. Để đây các bạn được xem được. Đây các bạn, Để em làm cho, chị không biết làm đâu. để vừa làm rồi này, chị làm rồi chứ. Đây, đầu Đây tiên là chúng cá ta chiên. Đầu tiên là chúng ta sẽ gọt bỏ vảy cá. Đây, chúng ta cần phải dùng đồ này để gọt bỏ vảy cá phải không? Rồi em cũng phụ chị nhỉ. Đây, em Bé sẽ làm canh đi. Làm canh. em sẽ làm canh nấm nha. Bọn mình sẽ gọt bỏ vảy cá. Mình đang quay ở giường nên các bạn sẽ không thấy nhé, các bạn xin lỗi. Em bảo em làm để em làm canh lạc. Làm gì có canh lạc. Thế là bé làm canh nấm đi. Nhưng mà canh nấm Làm lạc chiên, làm lạc chiên. được rồi, làm lạc chiên. Rồi, chúng ta sẽ không được để bẩn thì chúng ta sẽ để lên cái dao và để vào chảo nha. Đừng dùng đồ chiên. Đây chính là đồ chiên của người ta. Hình bàn tay, buồng ngón tay rất là đẹp. Mọc ra. Người ta lật mặt Xong chảo. rồi. Chúng ta lấy thìa Rồi. luộc. Chúng ta để ấy vào đây. Để cá vào đây. Ngon quá các bạn. Rồi mình đã luộc xong rồi. Rồi ok nhá. Rồi chúng ta sẽ cần phải. Rồi đầu bếp sẽ đi ra hỏi khách hàng. Sẽ các bạn giọng mình hơi khàn. Cô ơi, cô có ăn tráng miệng không? Được, ở đây có tráng miệng gì?
Chúng tôi có tráng miệng, khoai tây chiên và chuối. Vậy cho tôi 2 thứ lần đi. Tôi thì thích ăn khoai tây chiên, còn tôi thì thích ăn chuối. Được rồi, tôi sẽ lấy ngay. Các bạn, cửa hàng này đúng là phục vụ rất là chu đáo. Được rồi, chúng ta phải đi rửa gì các bạn? Rửa chuối. Bọn mình sẽ không có đồ rửa cho nên bọn mình sẽ trả vờ rửa nha. Là bộ rửa bạn. Được rồi, cho em mình rửa nhá. Chúng ta có bát canh rất là thơm các bạn. Bát canh. Đấy là món cá chiên nấm mà. À, cá chiên nấm thì em phải để nấm ở đây, chị nhầm. Mình sẽ luộc thêm cái này nha các bạn. Và bắt đầu bếp sẽ xem hỏi có phải gọn luôn không. Nào, bác ơi có phải gọn luôn không? Đương nhiên rồi, tôi không biết bác cho nên bác gọn luôn nhá. Rồi các bạn, mình sẽ để đồ vào đây. Chúng ta chỉ có 2 cái đĩa thôi. Mình thì có rất là nhiều đĩa, những cái bộ đồ chơi khác ấy, nhưng mà mình lười không muốn đi lấy cho các bạn coi. Nóng quá các bạn, trời đang rất là nóng. Cũng hơn 5 giờ rồi. Nhưng mà nó vẫn còn rất là nóng bởi vì đây là mùa hè rất là nóng. Nóng quá các bạn ơi. Bây giờ thì mình ngồi đây cũng hơi mát. Cũng hơi có gió rồi. Còn ở dưới nhà thì rất là nóng. Được rồi, không thảo luận bạn cái đó nữa. Được rồi, em mình sẽ làm. Đấy thì làm. Mỗi cái để vào một cái giỏ riêng, có 2 cái giỏ mà, có một cái giỏ cái, một cái giỏ riêng. Mỗi cái để một cái giỏ riêng. Rồi. Chúng ta sẽ thu gom những cái đồ này lại với nhau nha. Và chúng ta sẽ mang đồ ăn ra, chuẩn bị thưởng thức đồ ăn thôi. Rồi, bắt đầu bếp bây giờ sẽ mang đồ ăn ra chúc bạn mì nha. Đây, mình sẽ đổ mấy cái đồ này ra. Đây có rất là nhiều đồ ăn. Thơm quá. Và chúng ta còn có 2 cái đồ này để ăn nữa các bạn. Bác đầu bếp sẽ bảo là mình sẽ để xin quý khách ngon miệng ạ. Không. Rồi mình sẽ để 2 khách ở đây nha. Mình sẽ nói chúc quý khách một bữa ăn ngon miệng ạ. Bác đầu bếp sẽ đi vào. Được rồi, Khánh Ly sẽ điều khiển Bin nha các bạn. Bin thì còn bé cho nên sẽ ăn thìa. Bin sẽ uống sữa nha. Và ăn chuối. Và chuối cũng đã gọt sẵn rồi. Bin ơi Bin, con thích ăn gì? Mẹ cho con ăn nào. Mẹ ơi, con thích ăn chuối. Được rồi, để mẹ ăn chuối cho con ăn nha. Nhâm nhâm nhâm. Mẹ ơi, chuối ngon quá. Mẹ ơi, cho con tự sữa đi. Con uống sữa đi nha. Đây, Bin sẽ uống sữa nha các bạn. Wow, trời ơi, cái cốc còn to hơn cả người Bin. Cái cốc này mẹ sẽ ăn cá. Để cá vào đây nào. Mẹ ơi, con ăn khoai tây chiên. Hay là bé điều khiển cái này đi. Để chị điều khiển đây cho, để không bị vướng nha. Ăn cá nha. Mẹ sẽ ăn cá chiên. Ngon quá mẹ ơi. Con ăn khoai tây chiên nha mẹ. Mẹ, đây là một cái khoai tây chiên của chúng ta. Khoai tây chiên thì thường dùng màu vàng mà đây. Khoai tây chiên kỳ lạ nhất thế giới màu xanh. Để vào một cái bao như vậy. Cái răng rồi kìa bị gãy. Thôi mình không phải nói ký đâu. Xin lỗi các bạn, em mình là còn bé. Nhâm nhâm nhâm. Khoai tây chiên giòn và ngon quá. Nhâm nhâm nhâm. Nấm cũng mềm và thơm quá hả? Rồi, mình sẽ khuấy hộ Bin sữa lên để uống hết các bạn. Mẹ sẽ ăn chuối. 2 cái đều màu tím rất là hợp. Bin và bé ngon quá. Con ơi con thấy ngon không? Nhẹ ngon mẹ ạ. Được rồi, đã ăn hết xong rồi nha. Giờ bác này sẽ ra tính tiền. Mệt quá. Bác ơi, tính tiền bác ơi. Tôi biết mà. Tiền là bao nhiêu vậy bác? Là 250.000. 250.000 ạ. Dạ vâng, mình sẽ lấy tiền trả vờ giả bác ý nha. Đây ạ. Rồi, cảm ơn. Bye bye nha. Dạ vâng, giờ thì tôi và con tôi về đây.
Mai tôi sẽ đến ăn tiếp nha. Được rồi, bye bye. Bye bye. Để chuyện lo làm để tôi lo cho nha. Về nha, bye bye. Rồi, giờ thì Dọn thôi. không, giờ thì video của mình đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.